Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập 22, sau khi dễ dàng giành chiến thắng trong trận đấu đầu tiên, Long Hạo Thần trong lúc trở về nghỉ ngơi đã bất giác cảm nhận được một hơi thở quen thuộc. Thiếu nữ có một mái tóc dài màu tím, đơn giản buộc sau gáy, mang theo khăn mặt màu đen, che đi tướng mạo bản thân, xuất hiện đi ngoang cong người hắn. Cặp mắt của nàng lộ ở bên ngoài nhưng lại là màu xám trắng, không có chút thần thái. Thanh âm quái dị chính là do một cây thanh trúc trượng trong tay nàng gõ nhẹ liên tục trên mặt đất. Mắt thấy thiếu nữ này chuẩn bị rời đi, lòng trắc ẩn của Hạo Thần trỗi dậy, hắn kéo tay níu lấy bàn tay mềm mại của cô gái tóc tím, ngỏ ý muốn giúp đỡ nàng. Nhưng là giọng nói lạnh như băng của nàng cắt đứt ý niệm muốn giúp đỡ của hắn. Khi hắn vừa toan rời đi, tinh quang trên chiếc nhẫn bông sáng lên, như cảm nhận được điều gì đó, cô gái kia đổi ý nhờ hắn giúp đỡ. Long Hạo Thần bị biến hóa trước sau của thiếu nữ kia làm cho sững sờ, theo bản năng đáp ứng nàng. Vừa nói, hắn đưa tay trái lên, cầm lấy bàn tay trắng nõn thập phần tinh tế của thiếu nữ. Thiếu nữ cầm ngược tay Long Hạo Thần, ngón tay mềm mại lướt qua mặt nhẫn của hắn, vừa chạm qua vật kia, trong lòng nàng bất giác run rẩy. Hai người cứ như vậy lặng lặng đi về phía trước, không biết tại sao, Long Hạo Thần trong lòng cảm thấy có chút ấm áp. Đây là lần đầu tiên hắn nắm tay một cô gái, mặc dù vì trợ giúp nàng, nhưng hắn vẫn muốn có một cảm giác như vậy. Sau khi đến nơi, Long Hạo Thần cáo biệt nàng rời đi, mặc dù có chút tiếc nuối, nhưng hắn có thể làm gì nữa đây? Thải Nhi cũng không trở về từ điểm mà chỉ lặng lặng đứng ở nơi đó, đối mặt với phương hướng ly khai của Long Hạo Thần, khóe môi nhợt nhạt của nàng hiện lên một đường cung. Thật sự là hắn, tên ngốc này, đúng rồi, đã nhiều năm như vậy, hắn làm sao nhận ra ta đây? Long Hạo Thần, Long Hạo Thần. Nàng xác định nhớ kỹ cái tên này, đem bàn tay lúc trước bị hắn nắm tay, chậm rãi nắm chặt, thanh trúc trượng chĩa xuống đất, trở về tử điểm. Lúc này, tại Ma Pháp Thánh Điện thí luyện tràng, Mã Tư Tiên đem pháp trượng trong tay hoành tảo thiên quân, hung hăng đem đối thủ đập bay ra ngoài, ngay sau đó một đạo thánh quang chi truy bay ra, huyền phủ ở đỉnh đầu đối thủ. Đối thủ của hắn là một gã thanh niên trẻ tuổi, lúc này sắc mặt thập phần tái nhợt, vẻ mặt bất khả tư nghị nhìn Tư Mã Tiên, hắn đến tột cùng là mục sư hay là chiến sĩ? Trần Thần thì không có may mắn như vậy, đối thủ của hắn là một cô gái, thân là tuấn chiến sĩ, tháp thuẫn trong tay nàng quả thật biến thái, khiến cho Trần Thần vừa mới bắt đầu đã thua thảm bại. Lâm Hâm bình thường hắn có vẻ bất cần, nhưng thực lực cũng không thể xem thường được, sau trận mở màn, miễn cưỡng vẫn có thể lọt vào vòng trong. Lý Hinh vẫn ngầu như thế, mân côi độc giác thú của nàng đã tấn cấp lên lục cấp ma thú, rất nhanh tốc chiến tốc thắng, nàng đã đánh bại đối thủ và giành chiến thắng một cách áp đảo. Vòng thứ nhất vòng loại sau khi kết thúc, các đại thánh điện có thể ngồi lên chủ tịch đài, cũng có chung một cách nhìn, đó chính là quái vật mỗi nơi đều có, nhưng năm nay lại đặc biệt nhiều. Chẳng qua mới có một ngày tranh tài mà xuất hiện nhiều nhân vật tài hoa tuyệt thế. Nghe nói linh hồn thánh điện bên kia lại có một gã bất quá mới chỉ là tứ giai triệu hoán sư, không biết khiến cho dùng phương pháp gì triệu hồi ra một con cấp 8, địa ngục tam đầu khuyến, trực tiếp đem đối thủ của hắn hù té xỉu. Sáng sớm hôm sau, Long Hạo Thần, Dạ Hoa và Lý Hinh đã có mặt tại phòng thi đấu. Trong lúc chờ đến lượt, Long Hạo Thần vẫn tranh thủ tĩnh tâm ngồi thiền, chẳng mảy may mọi thứ xung quanh. Dưới sự kích thích của dược vật, nội linh lực của hắn tăng trưởng với tốc độ, ngay cả Long Hạo Thần cũng có chút cảm giác rung động, không bao lâu nữa hắn có thể đột phá tầng thứ 5. Dạ Hoa nhìn trong mắt Long Hạo Thần, thần quang trầm tĩnh, trong lòng âm thầm gật đầu, đứa nhỏ này ngày hôm qua sau khi trở về nhất định là một mực tu luyện, nếu không cũng không có thần hoàn khí túc như vậy, hy vọng hôm nay vận khí còn có thể giống như hôm qua, có thể xuất chiến sớm một chút. Long Hạo Thần ngồi không im lặng, trên người toát ra ánh hào quang lúc ẩn lúc hiện. Cách chỗ hắn không xa, Quỷ Vũ bĩu môi. Làm trận mới mài gươm có lợi ích gì, vậy mà còn ở đó mà thiền, hắn không sợ bị tẩu hỏa nhập ma, linh lực rối loạn sao? Quỷ Ảnh liếc con trai một cái rồi nói, người tốt nhất là cầu nguyện để không đụng phải hắn đi. Đúng lúc này, sau một trận đấu vừa kết thúc, số 97 và 99 được thông báo sẽ đối đầu trong trận tiếp theo. Trên miệng Dạ Hoa lúc này có một nụ cười hơi khó coi, lạnh lùng nhìn về phía Quỷ Ảnh. Quỷ Vũ đi cùng Long Hạo Thần và Lý Hinh báo danh, không nghi ngờ gì, số 99 chính là hắn. Long Hạo Thần nhìn Dạ Hoa gật đầu một cái, hắn không cam đoan điều gì với lão sư, nhưng hắn cho Dạ Hoa thấy đôi mắt tràn đầy chiến ý. Long Hạo Thần không quay đầu, trực tiếp sải bước đi vào đài thi đấu. Lúc này, Thải Nhi vẫn luôn hành động một mình, nhưng theo sau nàng có rất nhiều hạ hộ vệ, mới vừa rồi cả đám tiến lên báo cáo gì đó, khiến nàng có vẻ không vui. Sau khi đưa ra mệnh lệnh cho đám thuộc hạ, cây thanh trúc của nàng dẫm mạnh xuống đất, đôi mắt vô tri cũng theo đó hướng về phía xa xăm. Đến đây thì cũng hết tập 23 Thần ấn vương tọa. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.